Hãy nhìn vào những tòa nhà cao tầng, có bao giờ bạn tự hỏi làm sao những tòa nhà này không bị rung lắc hay là sống ở trên tầng cao nhất sẽ như thế nào hay chưa? Những tòa nhà chọc trời vì sao vẫn đứng vững trước gió bão? Đối với các tòa nhà cao tầng, kẻ thù lớn nhất không phải là sức nặng của hàng vạn tấn bê tông cốt thép mà chính là những cơn gió. Khi bạn đứng dưới mặt đất, gió có thể chỉ là một làn gió nhẹ mát thổi qua tóc của mình. Nhưng khi lên đến độ cao 300m, 500m hay thậm chí là hơn 800m, gió không còn hiền hòa như vậy nữa. Ở độ cao đó, gió biến thành những con quái vật hung dữ, có tốc độ di chuyển nhanh gấp nhiều lần và sở hữu một sức mạnh kinh hoàng, sẵn sàng vặn xoắn và đẩy ngã bất kỳ thứ gì cản đường nó. Một tòa nhà chọc trời phải chịu đựng một áp lực đẩy của gió mạnh gấp hàng chục, hàng trăm lần so với một ngôi nhà cấp 4 thông thường. Vậy tại sao những gã khổng lồ bằng kính và thép này vẫn có thể hiên ngang đứng vững giữa trời xanh qua hàng thập kỷ, bất chấp những trận siêu bão dữ dội nhất? Bí mật nằm ở chỗ các kỹ sư và kiến trúc sư xây dựng không bao giờ chọn giải pháp đối đầu trực diện. Họ không cố gắng đúc một khối bê tông đặc quánh, cứng đờ và thô kệch chỉ để thách thức thiên nhiên. Nếu làm như vậy, tòa nhà sẽ giống như một thân cây khô, tuy cứng nhưng giòn, gặp cuồng phong lớn là sẽ gãy đôi ngay lập tức. Triết lý thiết kế của các công trình chọc trời hiện đại đó là nương theo chiều gió để triệt tiêu lực. Họ tạo ra những công trình có khả năng uốn lượn mềm dẻo, biết nhún nhường đúng lúc và tự biến đổi hình dạng để dòng gió đi qua một cách êm thấm nhất. Để hiện thực hóa triết lý này, các tòa nhà chọc trời cần có sự kết hợp hoàn hảo của 3 yếu tố. Một là nghệ thuật đánh lạc hướng luồng gió, hai là trái tim chuyển động thông minh nằm ở đỉnh tháp và ba đó là một hệ khung xương chịu lực siêu việt ẩn giấu ở bên trong. Đầu tiên là cách những tòa nhà này lách gió chứ không phải là đón gió. Khi một cơn gió mạnh thổi trực diện vào một bề mặt phẳng và vuông vức của một tòa tháp hình hộp thông thường, một hiện tượng vật lý nguy hiểm sẽ xảy ra. Dòng không khí bị chặn lại đột ngột sẽ buộc phải tách ra, lao nhanh sang hai bên rìa của tòa nhà. Tại vùng không gian phía sau của tòa nhà, nơi khuất gió, các luồng khí này sẽ cuộn xoáy lại tạo thành những vòng xoáy áp suất thấp liên tục. Giới khoa học gọi đây là hiện tượng vòng xoáy cơ học. Những vòng xoáy này không xuất hiện cùng lúc mà luân phiên hình thành ở bên trái rồi lại bên phải. Và điều này tạo ra một lực hút cực kỳ mạnh, kéo giật tòa nhà lắc qua lắc lại theo phương vuông góc với hướng gió thổi. Mối nguy hiểm lớn nhất xuất hiện khi tần số các chuyển động lắc lư như này vô tình trùng khớp với tần số dao động tự nhiên của chính tòa nhà. Lúc này thì cộng hưởng sẽ xảy ra, biên độ rung lắc sẽ bị khuếch đại lên gấp nhiều lần, khiến toàn bộ kết cấu chịu lực bị phá hủy và dẫn đến sụp đổ. Để tránh điều này, thay vì xây dựng những bức tường phẳng lì vuông vức góc cạnh, các kỹ sư đã bo tròn các góc nhọn, vát nón phần đỉnh hoặc thậm chí là vặn xoắn toàn bộ thân tòa nhà từ dưới lên trên. Khi các góc cạnh không còn, dòng gió thổi đến sẽ không bị chặt đứng hay là tách đôi ra đột ngột để tạo thành các vòng xoáy lớn nữa. Thay vào đó, gió sẽ bị xé nhỏ ra, trượt mượt mà dọc theo các đường cong mềm mại của tòa tháp và nhẹ nhàng thoát về phía sau. Một minh chứng tuyệt vời cho tư duy này chính là tòa tháp Thượng Hải tại Trung Quốc, một trong những tòa tháp có độ cao ấn tượng trên thế giới. Nhìn từ xa nó giống như một chiếc guitar khổng lồ được vặn xoắn ở một góc đúng 120 độ từ phần gốc lên đến tận đỉnh. Thiết kế xoắn độc đáo này không phải cho đẹp mắt mà nó làm nhiễu loạn hoàn toàn các luồng gió thổi, giúp giảm tới 24% toàn bộ tải trọng gió tác động lên tòa nhà. Nhờ vậy các kỹ sư đã tiết kiệm được hàng triệu đô la Mỹ chi phí mua thép gia cố mà tòa nhà vẫn đứng vững vàng. Một giải pháp khác đó là tạo ra những khoảng trống chiến lược để cho phép gió đi qua xuyên thân tòa nhà thay vì va đập trực diện vào nó. Nó giống như bạn đang đứng cầm một tấm bảng gỗ lớn trước gió bão, bạn sẽ bị gió đẩy ngã ngay lập tức. Nhưng nếu bạn đục một vài cái lỗ lớn trên tấm bảng đó, gió sẽ lọt qua cái lỗ và lực đẩy tác động lên tay bạn sẽ bị giảm đi rõ rệt. Các tòa nhà chọc trời cũng áp dụng nguyên lý này. Tòa tháp Kingdom Center ở Ả Rập Xê Út nổi tiếng với một khoảng trống khổng lồ hình parabol nằm ở ngay đỉnh tháp, nhìn xa như một cái lỗ kim giữa tầng mây. Khi những cơn bão cát dữ dội của vùng sa mạc thổi qua, một lượng gió khổng lồ sẽ xuyên thẳng qua khoảng trống này một cách dễ dàng, giúp giải phóng áp lực ngạt thở lên phần đỉnh của tháp, nơi rất dễ bị tổn thương bởi lực bẻ gãy của gió. Không chỉ dừng lại ở việc tạo lỗ hổng hay vặn xoắn, nhiều tòa nhà hiện đại còn sử dụng thiết kế giật cấp thu nhỏ dần theo độ cao. Càng lên cao, diện tích đón mặt gió của tòa nhà càng bị thu hẹp lại, giống như hình dáng của một cây măng tre hay là một ngọn tháp cổ. Thiết kế này giúp cho phần đỉnh tháp, nơi có gió mạnh nhất, có diện tích tiếp xúc nhỏ nhất, từ đó giảm thiểu tối đa lực cản của gió. Sự kết hợp khéo léo giữa toán học, vật lý và nghệ thuật kiến trúc đã biến lớp vỏ ngoài của các tòa nhà trở thành một tấm khiên bảo vệ vô hình, vô hiệu hóa phần lớn sức mạnh của những cơn cuồng phong ngay từ cái chạm đầu tiên.
Nhưng như vậy vẫn chưa đủ, các tòa nhà còn có con lắc giảm chấn. Dù thiết kế khí động học bên ngoài có xuất sắc đến đâu, một phần lực gió nhất định vẫn sẽ tác động vào tòa nhà và khiến nó dịch chuyển. Trên thực tế, tất cả các tòa nhà chọc trời trên thế giới đều được thiết kế để đung đưa. Việc cho phép tòa nhà chuyển động mềm dẻo là một yêu cầu bắt buộc trong ngành kỹ thuật xây dựng hiện đại. Vào những ngày có bão lớn, đỉnh của các tòa tháp siêu cao có thể lắc lư qua lại trong phạm vi từ vài chục cm cho đến hơn 1 mét. Tuy nhiên, nếu tòa nhà cứ liên tục lắc lư mạnh như vậy, những người làm việc hoặc sinh sống ở các tầng cao sẽ cảm thấy chóng mặt, buồn nôn, giống như bị say sóng. Và để kiểm soát biên độ đung đưa này và giữ cho tòa nhà luôn trong trạng thái ổn định, an toàn, các kỹ sư đã đặt vào bên trong tòa nhà một thiết bị đặc biệt gọi là hệ thống con lắc giảm chấn khối lượng. Hệ thống này thì hoạt động dựa trên một nguyên lý vật lý quen thuộc, đó là lực quán tính. Giống như chúng ta đang đứng trên một chiếc xe buýt, khi mà xe phanh bất ngờ và lao về phía trước, cơ thể bạn theo quán tính sẽ bị đẩy ngả về phía sau để giữ thăng bằng. Con lắc giảm chấn trong tòa nhà cũng hoạt động giống hệt như vậy, nhưng ở một quy mô khổng lồ và tinh vi hơn nhiều. Người ta sẽ treo một quả cầu bằng thép đặc hoặc một khối bê tông cực nặng có trọng lượng lên đến hàng trăm tấn ở không gian trống giữa các tầng sát đỉnh tháp. Khối lượng khổng lồ này không được gắn chặt vào sàn nhà mà được treo lơ lửng bằng các sợi cáp siêu chịu lực, và con lắc này sẽ có tác dụng đó là giảm chấn. Nó đóng vai trò như một mỏ neo vô hình, ghim chặt biên độ dao động của tòa tháp lại, kéo tòa nhà trở về vị trí cân bằng một cách êm ái và nhanh chóng, ngăn không cho những dao động nhỏ tích tụ thành những cú lắc lớn nguy hiểm. Ví dụ nổi tiếng nhất và cũng trực quan nhất về công nghệ này chính là tháp Đài Bắc 101 tại Đài Loan. Nằm ở một nơi thường xuyên phải hứng chịu các trận siêu bão Thái Bình Dương và các trận động đất. Đài Bắc 101 sở hữu một quả cầu giảm chấn bằng thép màu vàng rực rỡ, nặng tới 660 tấn, được ghép từ 41 tấm thép dày và treo lơ lửng từ tầng 92 xuống tầng 87. Hệ thống giảm chấn khổng lồ này hoàn toàn lộ diện cho du khách tham quan và đã nhiều lần cứu tòa tháp khỏi thảm họa trong gang tấc. Và cuối cùng đó là hệ thống chịu lực. Hệ khung xương này không đơn thuần là những cột bê tông cốt thép thông thường mà là một mạng lưới kết cấu phức tạp được tính toán tỉ mỉ đến từng mm để chia sẻ và truyền tải mọi áp lực từ đỉnh tháp xuống sâu trong lòng đất. Ngoài ra còn có hệ thống móng của các tòa nhà. Thay vì chỉ đào móng nông như nhà bình thường, người ta sẽ phải khoan và đóng hàng trăm, hàng ngàn cọc ma sát bằng bê tông cốt thép có đường kính lớn hơn cả một căn phòng xuống sâu hàng chục, thậm chí là hơn 100 mét dưới lòng đất, cho đến khi chạm vào được tầng đá cứng dẫn vững chắc. Hệ thống cọc sâu này không chỉ có nhiệm vụ nâng đỡ hàng triệu tấn trọng lượng của tòa nhà, mà quan trọng hơn, nó hoạt động như những chiếc rễ của một cây cổ thụ ngàn năm, bám chặt, bấu chặt vào vỏ của trái đất để giữ tòa nhà không bị lật nhào hay là bật gốc khi những cơn cuồng phong quét qua bề mặt. Sự phối hợp nhịp nhàng giữa hệ thống móng kiên cố, lõi trung tâm vững chãi và các hệ thống khác giữ cho các tòa nhà luôn đứng vững và không bị quật đổ bởi bão gió. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này.